Hello mọi người, và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục đọc câu chuyện Harry Potter và hòn đá phù thủy, or Harry Potter and the Philosopher's Stone. Và như thường lệ thì mình cũng có ẩn cái cột nghĩa tiếng Việt đi để mọi người có thể thử sức một chút khi mà xem nghĩa Anh. Tất nhiên là nếu mà bạn nào ở trình độ mới bắt đầu hoặc là trình độ tiếng Anh mà các bạn cảm thấy chưa được tự tin lắm, hoặc khi mà các bạn nhìn cái anh các bạn không hiểu, thì các bạn có thể kéo đến những cái giây khoảng độ 10-20 giây cuối cùng ở video này để mọi người có thể xem phần nghĩa tiếng Việt. Ok. Ờm, Rồi mình bắt đầu nhé. Và mình cũng sẽ đọc các cái phần từ vựng này lên để mọi người có thể biết thêm cái cách đọc của những cái từ mới này. Mọi người có thể chỉ sử dụng cái file này đơn giản để đọc truyện. Hoặc mọi người cũng có thể học thuộc thêm từ vựng. Bởi vì việc học từ vựng trong bối cảnh câu chuyện thì sẽ giúp cho mọi người nhớ từ vựng hơn, và mọi người còn có thể áp dụng nó thêm được tốt hơn nữa. Okay, now let's get started. Swoop. S- Sorry. Swoop. Swoop. Of a bird or plane. To fly quickly and suddenly downwards, especially in order to attack somebody, something. Synonym. Dive. Synonym ở đây chính là từ đồng nghĩa. Mọi người có thể khi mà học một từ vựng thì mọi người có thể học thêm cái từ đồng nghĩa của nó nữa. Đây là một cách học từ vựng rất là tốt, một cách mở rộng vốn từ vựng rất là tốt. The aircraft swooped down over the buildings. The aircraft swooped down over the buildings. Swooped. Swooped. Cái âm này cũng hơi khó đọc một chút đúng không ạ? Swoop. Sau đó là đuôi. Ed ở đây mình sẽ đọc là t. Swooped. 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 Next. Gaze. Gaze. To look steadily at somebody, something for a long time, either because you are very interested or surprised, or because you are thinking of something else. Synonym. Stare. She gazed at him in amazement. He sat for hours, just gazing into space. Open-mouthed. Open-mouthed. With your mouth open because you are surprised or shocked. The kid stared open-mouthed at the screen. The kid stared open-mouthed at the screen. Overhead. Overhead. Above your head, in the sky. Planes flew overhead constantly. Thunder boomed in the sky overhead. Bun. Bun. A small round sweet cake. An iced bun. Okay, let's check this image. Okay, this is a bun. This is a bun. A small, sweet, and usually round cake. Or this one. Nó là có hai cái bức ảnh hình vẽ của cái từ này đúng không ạ? Mô tả nghĩa của cái từ này đúng không ạ? Thì mọi người có thể nhìn ở hình ảnh đây để mọi người dễ nhớ hơn nhé. Okay, next. Donut. Donuts. A small circular cake fried in hot fat, either with a hole in the middle or filled with jam. A jam donut. Can I have a donut with sprinkles? Tiếng Anh Mỹ thì người ta sẽ dùng từ jelly. Jelly chứ không phải là từ jam. Còn jam đây là Anh. Thì mọi người có thể check hình ảnh ở đây. Đây, chỉ là hình ảnh. Donut. Okay.
Okay. Next. Collecting tin. Collecting tin. A tin for donations of money for charity or another particular purpose. Clutch. Clutch. To hold somebody something tightly. Synonym grip. Clutch somebody something. He clutched the child to him. She stood there, the flower still clutched in her hand. Think better of something. Cái ký hiệu này là idiom nhé, có nghĩa là thành ngữ. Think better of something. To decide that something is not a good idea. To decide that something is not a good idea. Originally, we were going to buy John's old car, but we thought better of it. Receiver. The part of a phone in two parts that you hold to your ear and mouth. She picked up the receiver and dialed his number. Rồi, mọi người có thể nhìn. Đây chính là receiver. This is a receiver. Next. Point. Point. Purpose or usefulness. Oh, I'm sorry. Purpose or usefulness. Usefulness. There's no point arguing about it. We're going and that's that. I'd like to write to him, but what's the point? He never writes back. All the same. All the same. Despite what had just been said. It rained every day of our holiday, but we had a good time all the same. Grunt. Grunt. Of a person, to make a short, low sound instead of speaking, usually because of anger or pain. He hauled himself over the wall, grunting with the effort. Too tired, he grunted and sat down. Stumble. Stumble. To walk or move in an unsteady way. Max stumbled out of bed sleepily. Max stumbled out of bed sleepily. We were stumbling around in the dark looking for a candle. On the contrary, used to introduce a statement that says the opposite of the last one. It must have been terrible. On the contrary, I enjoyed every minute. It must have been terrible. On the contrary, I enjoyed every minute. Cái cụm must have been này thì mình có đọc cái âm have này mình sẽ đọc thành of. Đây là âm schwa. Các bạn có thể lên tra BBC Learning English pronunciation, hoặc là các bạn có thể tra của Team Workshop BBC Learning English thì các bạn sẽ biết thêm được về cái âm schwa này. Đó, người ta sẽ không đọc, ví dụ trong cái cụm như thế này thì rất là ít khi họ đọc rõ là have, must have been, mà thường thì họ sẽ đọc là must have been, must have been. Okay, it must have been terrible. Next. Passerby. Passerby. A person who is going past somebody something by chance, especially when something unexpected happens. Police asked passers-by if they had seen the accident. Rejoice. Rejoice. To express great happiness about something. When the war ended, people finally had cause to rejoice. To rejoice, I'm sorry. Rejoice. Âm G các bạn nhé. Rejoice at, in, over something.
The motor industry is rejoicing at the cut in car tax. Walk off, walk off. To leave a person or place suddenly because you are angry or upset. She said, "You just don't care, do you?" and walked off in a huff. Rattle, rattle. To make somebody nervous or frightened. Synonym, unnerve. Synonym, unnerve. He was clearly rattled by the question. "Are you all right? You look a bit rattled." Marking, marking. A pattern of colors or marks on animals, birds, or wood. The female fish is bright yellow with black markings. Pull yourself together. Pull yourself together. To take control of your feelings and behave in a calm way. Stop crying and pull yourself together. Determined, determined. Having made a definite decision to do something and not letting anyone prevent you. The opposition to her plan made her more determined than ever. Determined to do something. I'm determined to succeed. Shan't, shan't or shan't. Cách đọc của anh là âm o, shan't, hoặc anh Mỹ a, shan't, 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 shall not. Sighting, sighting. An occasion when somebody sees something, especially something unusual or something that lasts for only a short time. A reported sighting of the Loch Ness Monster. This was the first sighting of the comet for 1,000 years. Pattern or pattern. Anh Mỹ thì sẽ là pattern, pattern, còn anh là pattern. The regular way in which something happens or is done. Changing patterns of urban life. We have no way of predicting next year's weather patterns. Behavior, sleep, growth patterns. Apart, apart. Separated by a distance or by time. Stand with your feet wide apart. How far apart should the speakers be? Downpour, downpour. A heavy fall of rain that often starts suddenly. Cái từ này, nếu mà các bạn đọc Goosebumps rồi thì các bạn cũng đã gặp cái từ này trong đấy rồi đúng không ạ? Nói chung là trong quá trình đọc truyện thì mình đọc càng nhiều thì cái cơ hội mình gặp các cái từ lặp lại càng lớn, và chính cái việc đấy sẽ giúp cho cái việc học tiếng Anh của các bạn nó tốt lên từng ngày. Ok, that's all. Bây giờ thì mình sẽ để hiện cái cột tiếng Việt ra cho các bạn nhé. Rồi. Ok, mọi người dành một chút thời gian. Mọi người dành một chút thời gian để nhìn với cột tiếng Việt, nghĩa tiếng Việt này nhé, để có thể check nghĩa nó chuẩn xác hơn. Hai cái từ bần và trâu nặng thì bản thân mình cũng không có kiến thức lắm về làm bánh, cho nên là mình cũng chỉ dịch sơ qua thế này thôi. Nếu mà mọi người có cái cách dịch nào hay hơn thì mọi người có thể comment để mình sửa lại vào trong cái file này của mình nhé. Okay. Thank you so much.
Từ này thì nó là sẽ không thôi. Thôi mình cứ viết vào đây để mọi người có thể xem. Okay, that's it. Thank you for watching my video. See you next time.